chính cái danh lạc của bốn tịnh lự là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh lạc của bốn vô lượng bốn định vô sắc là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh khổ của bốn tịnh lự là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh khổ của bốn vô lượng bốn định vô sắc là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh ngã của bốn tịnh lự là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh ngã của bốn vô lượng bốn định vô sắc là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh vô ngã của bốn tịnh lự là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh vô ngã của bốn vô lượng bốn định vô sắc là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh tịnh của bốn tịnh lự là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh tịnh của bốn vô lượng bốn định vô sắc là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh bất tịnh của bốn tịnh lự là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh bất tịnh của bốn vô lượng bốn định vô sắc là đại bồ tát chăng bạch thế tôn không chính cái danh không của bốn tịnh lự là đại bồ tát chăng